Dự đoán khả năng xảy ra kỷ băng hà năm 2024, nhân loại bước vào thời kỳ then chốt của tận thế. Duyên Vạn Cổ xin kính chào quý khán thính giả thân mến. Những năm trở lại đây, tình hình khí hậu trên trái đất ngày càng trở nên cực đoan. Nóng thì cực nóng, mà lạnh thì cực lạnh. Ví như mấy ngày vừa qua, tại các tỉnh phía đông Trung Quốc, tuyết rơi dày gần 1 mét. Có nơi còn có lạnh đến âm 48 độ C. Như vậy là lạnh hơn cả vùng Nam Cực. Thật ra từ lâu các nhà khoa học đã phát hiện ra trái đất đang đến điểm cực hạn của nó và rất có thể từ năm 2030 trở đi, trái đất sẽ trải qua một kỷ tiểu băng hà. Về vấn đề này, các nhà tiên tri của chúng ta, ông Parker, bà Judy Haverly và giáo sư kinh dịch Tăng Sĩ Cường cũng đã tiên tri về một kỷ băng hà nhỏ có thể sẽ xảy ra khoảng từ đầu năm 2024. Kèm theo đó là một dấu ấn vô cùng then chốt quyết định con người có hứng chịu ngày tận thế hay không. Hôm nay chúng ta sẽ nói về những tiên đoán của giáo sư Tăng Sĩ Cường. Nhà tiên tri danh tiếng, thiên tài kinh doanh Tăng Sĩ Cường. Tăng Sĩ Cường là bậc thầy quốc học nổi tiếng của Trung Quốc. Ông có nghiên cứu rất uyên thâm đối với kinh dịch, vì vậy mà rất nhiều người tin tưởng vào những lời dự đoán của ông. Đồng thời, Tăng Sĩ Cường còn là một thiên tài kinh doanh. Ông kết hợp kinh doanh truyền thống với đặc điểm của môi trường kinh doanh, tạo ra một hệ thống quản lý kinh doanh mang đặc sắc truyền thống, được mệnh danh là cha đẻ của ngành quản lý học Trung Quốc. Khi Tăng Sĩ Cường còn trẻ, ông cũng từng học ở châu Âu và Hoa Kỳ, nên đã tiếp thu nhiều kiến thức và quan niệm của phương Tây. Ông vốn nghĩ rằng sau khi về nước có thể dựa vào ưu thế của mình để lập ra nhiều thành tích. Nhưng thực tế đã dạy ông biết ý nghĩa của việc có tài nhưng không có thời. Bởi vì kiến thức của ông ấy hoàn toàn không thể áp dụng được trong xã hội truyền thống Trung Quốc lúc bấy giờ. Ở tuổi 39, ông đã rất nỗ lực đạt được vị trí thư ký hiệu trưởng trường Đại học Giao thông Đài Loan. Mãi về sau, khi tiếp xúc với kinh dịch, ông ấy phát hiện ra rằng trong kinh dịch có rất nhiều lý thuyết cuộc sống quan trọng. Nếu áp dụng những lý thuyết này vào cuộc sống và công việc, chắc chắn sẽ đạt được hiệu quả gấp đôi. Tuy nhiên, những lý thuyết hữu ích này tại sao không được lan truyền rộng rãi trong dân gian? Lý do rất đơn giản, kinh dịch quá sâu sắc, người bình thường khó tiếp cận được những khái niệm cốt lõi. Vì vậy, trong những thập kỷ tiếp theo, Tăng Sĩ Cường đã dành hết tâm sức để nghiên cứu kinh dịch và kết hợp nó với khoa học quản lý để tạo ra một hệ thống quản lý thuộc về Trung Quốc. Với sự hiểu biết sâu sắc về kinh dịch, danh tiếng và địa vị của Tăng Sĩ Cường cũng ngày càng tăng cao. Tăng Sĩ Cường không chỉ trở thành người đầu tiên diễn giải kinh dịch ở Trung Quốc, mà còn được mời tham gia hàng trăm diễn đàn để giải thích kinh dịch. Ông đã đạt được danh tiếng và sự giàu có lớn thông qua các bài diễn thuyết và xuất bản sách. Năm 2010, ông đã lọt vào danh sách nhà văn giàu có với tài sản ròng gần 10 triệu USD. Nhiều câu nói nổi tiếng của Tăng Sĩ Cường cũng được mọi người tin thờ làm lý thuyết sống. Trước khi chia sẻ quan điểm của ông ấy, cần nhắc nhở mọi người rằng quan điểm này có màu sắc chủ quan và thời đại cực kỳ lớn. Từ đó có thể lấy cảm hứng thì không cần mê tín, quyền uy. Ví dụ, bàn về sự bình đẳng nam nữ, Tăng Sĩ Cường nói, nam và nữ mãi mãi không có cách nào bình đẳng. Bởi vì nam nữ là bổ sung âm dương cho nhau, có mạnh thì sẽ có yếu, chỉ có âm dương hòa hợp mới có thể có được một gia đình đầm ấm. Điều này không có đạo lý nào có thể nói. Về giáo dục, ông nói, không nuôi con trai thì làm hại gia đình mình, không nuôi con gái thì làm hại gia đình người khác. Câu nói này chắc hẳn nhiều người đã lập gia đình hoặc cha mẹ đều hiểu rõ, thậm chí là đồng cảm. Mặc dù Tăng Sĩ Cường đã là một người nổi tiếng vào thời điểm đó, nhưng sự nổi tiếng của ông ấy chỉ ở trong giới riêng của ông. Cho đến năm 2018, khi giáo sư Tăng Sĩ Cường qua đời vẫn như vậy, ông chỉ thực sự trở thành bậc thầy tiên tri khi đại dịch viêm phổi Vũ Hán xuất hiện. Năm 2015, giáo sư Tăng Sĩ Cường đã nói với mọi người trong bài diễn thuyết của mình rằng thời gian của con người là có hạn và dịch bệnh sẽ sớm đến. Khi đó, những người có mặt và khán giả trước TV đều không thực sự chú ý đến câu này. Mãi đến khi dịch bệnh xảy ra, trên Internet đã dấy lên làn sóng nghiên cứu khảo cổ của giáo sư Tăng Sĩ Cường. Đồng thời, người ta cũng bắt đầu thắc mắc liệu kinh dịch có thực sự có khả năng nhìn thấu tương lai hay không? Lúc này, tất cả mọi người mới phát hiện có rất nhiều việc đều được ông dự đoán chính xác. Hóa ra, ông là một nhà tiên tri rất quyền năng. Vậy rốt cuộc, giáo sư Tăng Sĩ Cường đã dự đoán điều gì? Đối với năm 2023 và 2024, có những dự đoán nào? Giáo sư Tăng Sĩ Cường dự đoán 5 cuộc khủng hoảng lớn về sự hủy diệt của loài người.
Khi quá trình này đi đến cuối cùng, con người vẫn chưa thức tỉnh thì thế giới này sẽ bị hủy diệt. Điều khiến mọi người phải sợ hãi là 5 cuộc khủng hoảng mà ông đề cập đang đến rất gần với chúng ta. 5 cuộc khủng hoảng nhân loại đang đến gần. Giáo sư Tăng Sĩ Cường đã có được hiểu biết sâu sắc về con người và thế giới thông qua việc nghiên cứu kinh dịch. Từ đó trở thành một nhà triết học và nhà tiên tri vĩ đại tại Trung Quốc. Về sau cũng được nhiều người trên thế giới biết tới. Chẳng hạn như ông từng nói rằng, nếu bạn cảm thấy mình đang gặp ma, hãy đừng bỏ chạy, bởi vì chạy thì thật sự có ma rồi. Ông còn từng nhắc nhở mọi người không nên ghét người giàu hay bắt nạt người nghèo. Giàu không phải là cái tội, nghèo cũng không phải là điều xấu hổ. Hãy đối xử với tiền bạc bằng tâm thái bình thường. Ông còn nói với mọi người rằng, sở dĩ mọi người cảm thấy nghi hoặc không phải bởi vì việc của bản thân, mà là quan điểm của chúng ta về sự việc gây ra sự nghi hoặc. Ngoài ra, giáo sư Tăng Sĩ Cường còn đưa ra những lời giải thích khác nhau cho nhiều câu nói nổi tiếng mà chúng ta vẫn thường hay nghe. Chẳng hạn như, người không vì mình, trời tru đất diệt. Chúng ta hiểu rằng phải giành lấy lợi ích của bản thân, nếu không trời cũng không dung tha bạn. Nhưng Tăng Sĩ Cường nói, đây là nói với mọi người phải là chính mình. Nếu bạn ngay cả kiên trì làm việc bản thân không thể làm được, là một người độc lập như vậy thì đã bị tiêu diệt rồi. Nhưng điều quan trọng nhất trong video ngày hôm nay đó là giáo sư Tăng Sĩ Cường đưa ra một dự đoán vô cùng quan trọng về tương lai. Đó là 5 cuộc khủng hoảng lớn. Nếu nhân loại không thức tỉnh kịp thời thì 5 cuộc khủng hoảng lớn này sẽ kéo theo sự diệt vong của toàn bộ nhân loại. 1. Khủng hoảng thiếu nước. Cuộc khủng hoảng đầu tiên được giáo sư đề cập là cuộc khủng hoảng thiếu nước. Mặc dù 70% diện tích thế giới là đại dương và có nhiều sông lớn, sông băng, núi phủ tuyết trên lục địa, nhưng nếu cuộc khủng hoảng thiếu nước thực sự xảy ra thì nguy hiểm sẽ vô cùng lớn mà không ai lường trước được. Trước tiên, nước biển không thể cung cấp trực tiếp cho con người uống. Công nghệ làm giảm mặn nước biển rất tốn kém, không thể cung cấp cho con người sử dụng, và với sự nóng lên toàn cầu, các dãy núi tuyết đang tan chảy nhanh chóng. Điều này sẽ làm cho nguồn nước trên đất liền tiếp tục chảy vào biển, đồng thời khắp nơi trên thế giới đều đang gặp phải tình trạng hạn hán nghiêm trọng. Ngoài ra, rất nhiều nơi còn xuất hiện mạch nước ngầm siêu màu. Thực tế, đây không chỉ là những gì nói suông từ phía giáo sư Tăng Sĩ Cường. Hiện trạng ngày nay cho thấy tài nguyên nước quả thực ngày càng trở nên căng thẳng và các quốc gia cũng đang quan tâm về vấn đề này. Chẳng hạn như dự án truyền nước Bắc Nam của Hoa Kỳ, dự án chuyển nước Bắc Nam của Trung Quốc, dự án biển Aran. 2. Khủng hoảng thiếu đất. Thiếu đất ở đây có 2 khía cạnh. Thứ nhất là thiếu đất canh tác và thứ hai là thiếu không gian sống. Sau khi thời đại công nghiệp ra đời, con người dựa vào sức mạnh công nghiệp để khai khẩn diện tích lớn đất hoang, khiến diện tích đất trồng trọt tăng lên nhiều. Tuy nhiên, diện tích đất tăng lên đã bị tiêu hao từ lâu bởi dân số ngày càng tăng, đồng thời gây ra một cuộc khủng hoảng sinh thái không thể khắc phục. Hiện nay có rất nhiều vùng đất đã trở thành sa mạc, đất bị phèn, gây ra sự suy giảm đất canh tác. Cộng thêm các khu vực công nghiệp và đô thị liên tục chiếm đất nông nghiệp, làm gia tăng cuộc khủng hoảng đất canh tác nông nghiệp. Với sự nóng lên toàn cầu không ngừng, mực nước biển tăng lên, đất ven biển đương nhiên cũng sẽ bị xâm phạm liên tục. Người dân chỉ có thể bị ép buộc di cư vào đất liền. Điều này cũng làm gia tăng mâu thuẫn giữa con người và đất. Ví dụ như nhiều đảo quốc trên Thái Bình Dương đã gần như đến bờ vực tuyệt chủng. Khủng hoảng thiếu lương thực. Sau khi 2 cuộc khủng hoảng này xảy ra, sẽ tạo ra một cuộc khủng hoảng thứ 3, đó là cuộc khủng hoảng lương thực. Chúng ta không cảm nhận được khủng hoảng thiếu lương thực, nhưng điều đó không có nghĩa là thế giới không có khủng hoảng. Một dữ liệu gây sốc là bằng chứng vào ngày 4 tháng 5 năm 2022. Các báo cáo có thẩm quyền từ các cơ quan liên quan như Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc đã cho thấy điều đó. Khoảng 193 triệu người trên thế giới sẽ phải đối mặt với nạn đói vào năm 2022, trong khi tổng dân số Nhật Bản chỉ là 125 triệu người. Do đó, bài diễn thuyết của giáo sư Tăng Sĩ Cường không hẳn là một dự đoán, mà nó chỉ ra một vấn đề bị bỏ quên trong thực tế. Vì đây đều là những cuộc khủng hoảng đang diễn ra. Ngoài 3 cuộc khủng hoảng lớn này, 2 cuộc khủng hoảng còn lại là gì? Tăng Sĩ Cường dự đoán rằng nhân loại sẽ gặp phải một trở ngại lớn vào năm 2024. Nếu không thể vượt qua, thì ngày tận thế sẽ tới gần. Ông từng nói rằng, sau khi con người trải qua 5 cuộc khủng hoảng lớn là thiếu nước, thiếu đất, thiếu lương thực, thiếu nhân lực và thiếu đạo đức,
một kỷ băng hà sẽ mở ra, ông trời thực sự đang trừng phạt con người. 4. Khủng hoảng thiếu nhân lực. Nhiều người đã liên tưởng dự đoán này với việc giảm tỷ lệ sinh trên toàn cầu, đặc biệt là khu vực Đông Á, nơi có dân số đông nhất. Nửa đầu năm 2023, số lượng người mới sinh ở Nhật Bản chỉ là 350.000 người, so với tổng dân số 125 triệu người. Con số này trở nên quá nhỏ bé. Tỷ lệ sinh ở Hàn Quốc cũng đã âm, lực lượng lao động đã trở nên thiếu hụt nghiêm trọng. Thiếu người sẽ khiến đất nước bước vào một xã hội già hóa dân số, phát triển xã hội và lợi thức nhân khẩu đều sẽ giảm đi. Và cùng với ba cuộc khủng hoảng đã đề cập ở trên, môi trường sống của con người không ngừng chuyển biến xấu sẽ dẫn đến sự giảm dân số càng nghiêm trọng. Tuy nhiên, 4 cuộc khủng hoảng trên vẫn chưa phải là nguy hiểm nhất. Nguy hiểm cuối cùng mới thực sự làm chúng ta phải suy ngẫm và cảnh tỉnh. 5. Khủng hoảng thiếu đạo đức. Nguy hiểm nhất vẫn là khủng hoảng cuối cùng, đó là thiếu đạo đức. Ở đây thiếu đạo đức không phải là lời mắng người, mà là nói rằng con người thiếu chuẩn mực đạo đức, thiếu tín ngưỡng và niềm tin, trở thành những cái xác không hồn, chỉ biết thỏa mãn dục vọng và trút bỏ dục vọng. Con người có thể dễ dàng vứt bỏ đạo đức và tín ngưỡng của mình khi gặp phải những tình huống khó khăn. Nhân loại sẽ bước vào một xã hội như thế nào nếu không có những ràng buộc về pháp luật và đạo đức? Một số người bi quan cho rằng, một khi đạt đến tình trạng như vậy, cộng với sự chồng chất của các thảm họa khác nhau, khả năng con người tiếp tục tồn tại cũng có thể trở thành một ẩn số. Giáo sư Tăng Sĩ Cường cho rằng, năm 2023 là năm Mão, tức là một năm đói kém nghiêm trọng. Về năm 2024, giáo sư Tăng Sĩ Cường cho rằng đó là năm Rồng, con người sẽ phải đối mặt với một chặng đường quan trọng. Nếu vượt qua được chặng đường này, nền văn minh nhân loại sẽ tiếp tục kéo dài hàng chục năm. Nhưng nếu không vượt qua được chặng đường này, ngày tận thế của nhân loại có thể sẽ đến sớm hơn. Ngoài ra, giáo sư Tăng Sĩ Cường cũng dự đoán rằng năm 2024 trái đất sẽ mở ra một thời kỳ tiểu băng hà. Chúng ta đều biết rằng thời kỳ tiểu băng hà sẽ làm giảm nhiệt độ toàn cầu, giảm sản lượng lương thực, tạo ra một thời tiết cực đoan. Điều này có nghĩa là con người sẽ đối mặt với một thời đại hỗn loạn. Thời kỳ tiểu băng hà là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến sự sụp đổ của nhà Minh tại Trung Quốc. Không khó để những người tinh ý phát hiện ra rằng, thông qua 5 dự đoán khủng hoảng lớn của giáo sư Tăng, chúng ta vẫn có thể có biện pháp tránh những thảm họa có thể xảy ra bằng cách thông qua nỗ lực hiện tại của mình. Thay vì bi quan cam chịu số phận, liệu số phận có thể biết trước được hay không, chúng ta không biết. Nhưng nỗ lực hiện tại không hề vô nghĩa. Then chốt để loài người thay đổi số phận của mình phải có tâm kính thần trọng đạo. Khi nhân loại đi đến cánh cửa cuối cùng, thì con người thường chạm vào cánh cửa tâm linh để nhắc nhở về một lối sống đạo đức, yêu thương, hòa hợp lẫn nhau. Cho dù có thế nào đi nữa, con người hiện nay vẫn luôn luôn có quyền lựa chọn điều tốt đẹp, chân thiện nhất. Nếu bạn chọn điều thiện thì gặt quả thiện, và chọn điều ác thì gặt quả ác. Thiên thượng vô cùng công bằng, luật pháp của con người không thể quản, nhưng pháp lý của vũ trụ luôn công bằng. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Viên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm, pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.